So it's my last day today in this city, so I'm gonna make full out of it. Try to do everything possible in the last day. It's already been a month since I've been living here, and the time flew like crazy. So tonight I'll be leaving this city for good. Anh này, Ủa vậy là đi bên Mai Sơn ấy. Vậy là chị miếng vô đường Mai Sơn hết, đường Mai Sơn là có, chỗ miếng nó miếng là có. Đi mấy người? Dạ. Bao nhiêu tuổi? Chú không có đâu. Hoa châu ở Cầu Kéo nhiều con hơn ở Việt Nam. Và Hoa châu ở Cầu Kéo nhiều con hơn ở Việt Nam. Cũng vậy à? Nhiều nhiều vậy. Nhiều người hơn. Nhiều con hơn ở Việt Nam. Chắc vậy. Đoàn thương mại tổng hợp Vietnamese cho biết. Vietnamese đã
dưới cũng sự đi qua chợ Truyền truyền thống như ngày xưa thì chúng tôi bán thôi rất là ít, nhưng mà chúng tôi phải đưa đến. Thế nên là không phù hợp. Cái còn chip nó. cái chiếc Hỏi chú xem ra thẳng đường này ra được không? đó